Đang côn bắt sinh tử với siêu cấp đấu la mà tuyệt kỹ tất sát của Hoắc Vũ Hạo bỗng hóa thành đồ bỏ đi chỉ vì Đông Nhi đang đứng ngay cạnh nên chẳng thể nào tìm lại được cảm giác nhớ nhung da diết. Thế nhưng, ngay khi thấy người thương phải chịu đòn thay mình, hắn đã nổi trận lôi đình, bùng nổ sức mạnh bão tuyết âm 220 độ, khiến ngay cả phong hào đấu la 97 cấp cũng phải toát mồ hôi hột. Liệu rằng chuyện gì sẽ xảy ra? Ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Ở cuối tập 143, sau khi đại hội Hải Thần Duyên kết thúc, Vũ Hạo cứ ôm khư khư Vũ Đồng bên hồ Hải Thần. Đến lúc này, Vũ Đồng cuối cùng cũng chịu lập bài, nàng nói cho hắn biết, ta là Đường Vũ Đồng không phải Vương Đông Nhi, nhưng ta lại khôi phục ký ức của Đông Nhi rồi. Thực chất, lúc Vũ Hạo tự cắm 9 đao 18 lũ cứu nàng trước mặt Long Tiêu Dao, cái ánh mắt giải thoát của hắn làm nàng đau đến mức vỡ nát cả phong ấn ký ức. Giờ trong đầu nàng giống như một nồi lẩu thập cẩm vậy, lấy ký ức Vương Đông Nhi làm chủ đạo, cộng với tuổi thơ Đường Vũ Đồng, lại thêm cả mảnh vỡ những ký ức của Vương Thu Nhi. Chính vì thế, nàng xin Vũ Hạo cho mình thời gian để dung hợp. Vũ Hạo thì các bạn biết rồi đấy, nghe xong hắn mừng rỡ thốt lên, chỉ cần ta xác định nàng là Đông Nhi, à không, là Vũ Đồng của ta, thế là đủ rồi, ta đợi cả đời cũng được. Nghe đến đây, Vũ Đồng cảm động vô cùng, nàng định spoil trước về bài test rể ác mộng của nhạc phụ đại nhân Đường Tam cho Vũ Hạo, nhưng mà đang định nói thì cái ấn hoàng kim tam xoa kích trên trán chớp chớp cảnh cáo. Chắc là Đường Tam đang ngồi trên thần giới lườm xuống kiểu, con gái cưng tính tuần đề cho thằng rể à, thế là Vũ Đồng rén, nín luôn, không dám nói hết câu. Sáng hôm sau, cả hai đang gối đầu lên đùi nhau ngủ phơi sương ở diện võ trường thì Hoắc Vũ Hạo bị các trưởng lão xách cổ đi thi tốt nghiệp. Lên Hải Thần Các, đập vào mắt là phu giàn bô lão của Sử Lai Khắc đứng nghênh đón. Huyền lão cười cười nói, Vũ Hạo muốn đi đâu thì đi, Vũ Đồng phải ở lại. Nghe vậy, chưa gì Hoắc Vũ Hạo đã sợ mất vợ mà vội vã thốt lên, Vũ Đồng ở đâu con ở đấy. Các lão già được mẻ cười vỡ bụng. Tiếp đến là màn công bố đề thi tốt nghiệp. Nghe xong muốn tìm đỉnh luôn các bạn ạ. Đầu tiên là chế tạo định trang hồn đạo pháo đạn cấp 9, tiếp theo còn khó khăn hơn khi yêu cầu hắn phải đánh bại viện trưởng Ngôn Tiểu Chiết, siêu cấp đấu la 97 cấp. Nghe xong, Vũ Hạo mếu máu xin lưu ban, hắn thà làm sinh viên cả đời còn hơn. Huyền lão lúc này mới tung đòn chí mạng, ông bình thản nói, lưu ban cũng được, nhưng luật học viện cấm học sinh yêu lão sư. Vũ Đồng giờ là trợ giáo rồi, từ nay hai đứa cấm qua lại nhé. Đụng vào chỗ hiểm, Vũ Hạo đánh cắn răng chịu trận. Mấy lão giả nhượng bộ cho phép Vũ Hạo xài vũ hồn dung hợp kỹ với Vũ Đồng để đấm lão Ngôn, hạn chót 3 năm. À, trước khi đấm nhau, Huyền lão còn bồi thêm câu quất tử đang có bầu, làm Vũ Hạo nhà ta cũng chột dạ xót xa mất vài giây. Nhưng thôi dẹp, chuyên môn chính là đấm nhau đã. Không lâu sau, trận combat chính thức bắt đầu, kết giới mở ra, Hạo Đông lực của đôi vợ chồng trẻ dung hợp, uy lực vọt thẳng lên ngang ngửa phong hào đấu la. Pha giao phong đầu tiên, Vũ Hạo mở vận mệnh nhãn, nếm luôn tinh thần hỗn loạn và linh hồn trùng kích. Nhưng đạo Ngôn 97 cấp đâu phải giọng vừa, lão dùng ý cảnh dung nhập thiên địa hóa giải cái một. Vũ Đồng rất hiểu ý, quăng ngay lục mang tinh trận khóa chân lão. Cùng lúc ấy, Vũ Hạo lưa đệ lục hồn hoàn của Thu Nhi ra, tung combo tước đoạt linh hồn và vận mệnh chi thương. Mắt vận mệnh chuyển hấp vào song sắc, tia sáng vừa bắn ra, một siêu cấp đấu la như lão Ngôn tự nhiên rợn tóc gáy, lông tơ dựng ngược, cảm nhận rõ tử thần gọi tên. Trước tình hình ấy, Ngôn vị trưởng hoảng quá, quyết định dùng Phượng Hoàng Hỏa để phá vây. Ông đấm ra một quyền xé nát không gian ép thẳng vào mặt Vũ Hạo. Theo phản xạ, Vũ Hạo gồng mình định xài tuyệt chiêu tự sáng tạo Hạo Đông Tam Tuyệt để đỡ, nhưng đúng lúc này thì lỗi kỹ năng. Các bạn có nhớ Hạo Đông Tam Tuyệt cần gì không? Chính là nỗi nhớ mong Đông Nhi đến xé nát ruột gan, giờ người thương đang đứng chỉnh ỉnh ngay cạnh tay trong tay ấm áp, lấy đâu ra tưởng niệm mà thi triển. Đứng hình mất 5 giây, quyền của lão Ngôn ập tới, Vũ Đồng thấy người yêu ngáo ngơ vội lên cản trước, nàng bật đệ bắt hồn hoàn, hóa thành mặt trời nhỏ ngạnh kháng một quyền, trình độ chênh lệch quá, Vũ Đồng bị chấn bật ngược ngã vào lòng Vũ Hạo, khí huyết trào ngược. Thấy nóc nhà phải chịu đòn vì mình, Vũ Hạo điên tiết thật sự, hắn ôm chặt Vũ Đồng, 8 vòng hồn hoàn băng bích đế hoàng hạt sáng bừng. Không chỉ vậy, hắn gọi cả 5 đại hồn linh ra búp mắc binh. Ngay lập tức, tuyết vũ cực băng vực bung lụa, nhiệt độ rớt xuống âm 220 độ C, tương đương với nhiệt độ của băng đế thời kỳ đỉnh cao. Lão Ngôn tính dùng lửa phượng hoàng đốt tuyết, ai dè bị tuyết đóng băng ngược lại lửa. Lão toát mồ hôi, buộc phải dùng sức mạnh 97 cấp ép ra phượng hoàng chân hỏa, hóa thành chất lỏng vàng rực mới xua tan được bão tuyết của Vũ Hạo. Thấy tiêu hao Hạo Đông lực quá dữ, Vũ Hạo đánh thu hồi lĩnh vực. Kết thúc trận đấu, lão Ngôn ra vẻ người đi trước, điểm hóa cho Vũ Hạo cách dùng hồn hạch và kỹ năng tự sáng tạo để ép chất lượng hồn lực. Vũ Hạo nghe xong ngộ ra vô số đạo lý, ngoan ngoãn đa tạ đại sư huynh, nhưng đấy là trước mặt đàn em thôi các bạn ạ. Lúc ra ngoài kết rồi nói chuyện riêng với Huyền lão, Ngôn Thiểu Chiết phải lau mồ hôi thú nhận, nếu đánh nữa thì ông chỉ sợ lật thuyền trong mương. Hóa ra, Ngôn vị trưởng vẫn bị ám ảnh bởi chiêu hấp bạch của Vũ Hạo, đánh không cẩn thận mà dính đòn, có khi siêu cấp đấu la cũng ăn cám. Sau trận đấu, Vũ Hạo và Vũ Đồng dắt nhau về Hải Thần Các, lên giường khoanh chân nắm tay tu luyện. Vũ Hạo lúc này phát hiện ra, cái chiêu Hạo Đông Tam Tuyệt cũ hoạt động bằng nỗi nhớ và sự đau khổ, giờ phế rồi, phải update hệ điều hành mới chạy bằng tình yêu và sự hạnh phúc. Thế là hắn bơm mắc binh cảm xúc yêu thương sang tinh thần hải của Vũ Đồng. Nhờ quả búp tình yêu này mà mớ ký ức lộn xộn của Vũ Đồng cũng ngoan ngoãn dung hợp lại êm du.
Nhưng đúng lúc đang thăng hoa nhất thì một thế lực vô hình nào đó xốc thẳng linh hồn thuần túy của Vũ Hạo ra khỏi thể xác, xách ngược hắn bay vút lên không trung. Vũ Hạo hoảng loạn tột độ hết lên: "Ta không muốn rời xa Vũ Đồng." Hắn ỉ mình có tinh thần lực siêu việt, lại có cả nghịch lân thú thần đế thiên bảo kê. Thế nhưng lúc này, tất cả đều bị vô hiệu hóa. Kẻ ra tay này ao chỉnh toàn bộ Đấu La Đại Lục rồi. Các bạn có đoán được người ấy là ai hay không? Theo dõi kênh YouTube để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.